chia sẻ cách mình đã nấu những con sò đào được như thế nào. Thì những con sò dương và sò bơ mình đào từ biển về, nó rất là lớn, cho nên mình chỉ bỏ vỏ, cắt rửa sạch phần ruột và đem nấu cháo sò. Thì món này cũng rất là ngon. Ngoài ra thì nói đến nghêu, ở Việt Nam thì mình thường hay ăn những món như là nghêu hấp Thái, nghêu hấp xả ớt hoặc là nghêu hấp lá giang. Thì những món này mà khi mà nhắc đến á, thì thật sự cũng rất là thèm và muốn ra ngoài quán ăn ngay lập tức. Nhưng mà ở bên này thì không có cái chỗ để mà mình ăn sò ốc như ở Việt Nam. Vì vậy cho nên là mình đã mua nghêu tươi từ siêu thị về. Bên này nó gọi là con Manila clams. Nó giống y chang con nghêu ở Việt Nam của mình. Và mình quyết định là hôm nay mình sẽ làm món nghêu hấp xả ớt cay. Thì con nghêu hiện giờ mình đang ngâm trong nước với một chút muối, một chút giấm để cho nghêu nó được sạch hơn. Có cát thì nó cũng sẽ nhả cát ra, và sau đó mình để trong vòng vài giờ rồi mình sẽ đem làm món hấp xả. Trong khi đợi nghêu được ngâm sạch thì mình sẽ nấu món cháo sò trước. Sò sau khi đã làm sạch, rửa sạch, mình cắt nhỏ rồi cho vào các cái gia vị, một chút muối, hạt nêm nè, tiêu, hành và tỏi sắc nhỏ, một chút bơ để cho cái mùi của sò nó được thơm và béo hơn. Mình thích ăn cay cho nên mình sẽ bỏ rất là nhiều ớt. Rồi trộn đều các cái gia vị này chung với nhau để trong vòng 15 phút cho sò ngấm gia vị. Thì mình sẽ bắt lên bếp và nấu sò cho nó mềm, rồi sẽ bỏ vào cháo. Chỉ đơn giản như vậy thôi.
Tiếp theo, mình nấu món nghêu hấp xả. Mình đã chuẩn bị một ít sả tươi và ớt đập dập bỏ vào đáy nồi. Thêm vào một chút hạt nêm, muối, tiêu sao cho vừa khẩu vị. Còn phần nghêu, sau khi đã rửa sạch rất là nhiều lần thì bây giờ mình sẽ cho nghêu vào trong nồi trên cái lớp sả và bỏ vào một chút nước, không quá nhiều nước vì nghêu sẽ ra nước rất là nhiều, cho nên là mình chỉ bỏ một chút nước thôi. Nấu trong vòng 5 phút, nghêu sẽ mở nắp và khi đó mình sẽ thưởng thức món mình yêu thích. So good. Ngon.